xung đột ở Đông Âu leo lên nấc thang căng thẳng mới với các cuộc tập kích liên tiếp vào sân bay, căn cứ không quân Nga. Giữa lúc ấy, Mỹ nói không ngăn Ukraine phát triển khả năng có thể nhắm mục tiêu trong lãnh thổ Nga. Đáng chú ý, Mỹ tiến hành phân tích để đảm bảo có đủ kho đạn dược cho viễn cảnh xung đột. Có phải Ukraine tấn công căn cứ Nga sau lời kêu gọi của NATO? Ba Lan ra quyết định cuối cùng về hệ thống tên lửa phòng không Patriot của Đức. Ở diễn biến khác, ông Blinken nhận định điều có thể tác động đến suy nghĩ của Trung Quốc về đảo Đài Loan. Ngoại trưởng Trung Quốc kêu gọi khôi phục quan hệ cơ bản với Nhật Bản. Không quân, Hải quân Pháp tập trận chung với Israel ở biển Địa Trung Hải. Đáng chú ý, đồn cảnh sát Indonesia bị tấn công bằng chất nổ khiến nhiều người thương vong. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, xung đột ở Đông Âu vừa qua đã có nấc thang căng thẳng mới khi xảy ra hàng loạt vụ tấn công vào căn cứ không quân Nga. Moscow chỉ trích Kiev đứng sau thực hiện. Trong khi đó, theo quan chức Mỹ khẳng định nước này không tạo điều kiện cho Ukraine tấn công ngoài biên giới của mình. Mỹ không khuyến khích việc này. Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ thông báo Washington không làm việc để ngăn Ukraine phát triển năng lực có thể nhằm mục tiêu bên trong lãnh thổ Nga, đài CNN hôm 7 tháng 12 đưa tin. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cho biết Mỹ không ngăn Ukraine phát triển khả năng tấn công tầm xa. Washington không làm việc để ngăn Kiev phát triển năng lực của chính họ. Bình luận của ông được đưa ra sau khi một quan chức hàng đầu của Bộ Ngoại giao Mỹ hôm 6 tháng 12 cho rằng Ukraine có thể đứng sau các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái UAV vào hai căn cứ của Nga. Thứ trưởng Ngoại giao phụ trách các vấn đề chính trị Victoria Nuland nói với CNN rằng không ai nhận trách nhiệm về các cuộc tấn công bằng UAV, nhưng bà nhấn mạnh người dân Ukraine rất sáng tạo, họ đang chế tạo máy bay không người lái trên không và trên biển của riêng mình. Những thứ đó cực kỳ hiệu quả. Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ ông Ned Price tuyên bố Mỹ không cho phép hay khuyến khích Ukraine thực hiện tấn công bên ngoài biên giới. Cụ thể, ông Price đã nói rằng chúng tôi không tạo điều kiện cho Ukraine tấn công ra ngoài biên giới của mình. Chúng tôi cũng không khuyến khích việc này. Mọi việc chúng tôi và cả thế giới đang làm là ủng hộ nền độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine. Tuy nhiên, ông nói thêm rằng vẫn chưa có xác nhận nào về việc Ukraine đã thực hiện các cuộc không kích. Ông Price cũng cho biết Mỹ không cung cấp cho Ukraine vũ khí để nước này sử dụng trong các cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga. Như chúng tôi đã đưa tin, Mỹ là nước đi đầu trong việc viện trợ vũ khí cho Ukraine nhằm đối phó với Nga, dấy lên lo ngại làm cạn dần kho vũ khí Mỹ. Trong bối cảnh đó, một vị tướng hàng đầu của Mỹ hôm 6 tháng 12 tuyên bố nước này đang hành động để đảm bảo có đủ kho đạn dược cho viễn cảnh xung đột trong tương lai. Quân đội Mỹ đang nghiên cứu tỷ lệ đạn dược được sử dụng trong các cuộc giao tranh giữa Nga và Ukraine để đảm bảo rằng Lầu Năm Góc tính toán chính xác những loại vũ khí mà Mỹ cần trong trường hợp xảy ra xung đột. Theo Reuters, Mỹ có các kế hoạch dự phòng cho các xung đột tiềm ẩn trên khắp thế giới, bao gồm tính toán về số lượng quân, thiết bị và đạn dược có thể cần. Chúng tôi đang tiến hành nghiên cứu phân tích ngay bây giờ để đảm bảo rằng chúng tôi đã tính toán đúng cho các kế hoạch chiến tranh, kế hoạch dự phòng của chúng tôi ở trên khắp các khu vực thế giới. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, tướng Mark Milley phát biểu tại một sự kiện. Theo Reuters, các quan chức phương Tây nhiều lần nhận định Nga đã cạn kiệt một lượng đáng kể đạn dược dẫn đường chính xác trong xung đột ở Ukraine. Ngành công nghiệp của Nga không thể sản xuất tất cả các loại đạn dược và hệ thống vũ khí do lệnh trừng phạt của phương Tây. Washington trước đây cũng cho rằng Triều Tiên đang bí mật cung cấp cho Nga số lượng đáng kể đạn pháo cho chiến dịch ở nước hàng xóm. Trong khi đó, phía Kiev lại cho rằng gần như đã cạn kiệt tên lửa chính xác cao, loại vũ khí đắc lực giúp Moscow phá hủy các hạ tầng quân sự và năng lượng của Ukraine trong các đợt tập kích quy mô lớn trong 2 tháng qua. Thông tin được CNN đăng tải. Cũng theo lãnh đạo tình báo Ukraine, đến nay Iran chưa chuyển giao bất kỳ tên lửa đạn đạo nào cho Nga. Gần đây, Kiev đã nhiều lần nêu khả năng Moscow tiếp nhận tên lửa từ Tehran, bất chấp quốc gia Trung Đông luôn bác bỏ và khẳng định rằng không cung cấp vũ khí cho bên nào trong xung đột ở Đông Âu. Nga chưa bình luận về thông tin mà lãnh đạo tình báo Ukraine đưa ra. Quay trở lại vấn đề các vụ tập kích sân bay Nga trong tuần qua, trang tin Newsweek hôm 6 tháng 12 cho biết các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái trên lãnh thổ Nga diễn ra khoảng một tuần sau khi một ngoại trưởng NATO khuyến khích các hành động như vậy. Vị quan chức này là ai? Ông đã tuyên bố điều gì? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu thêm.
Nga đổ lỗi cho Ukraine đứng sau các vụ tập kích sân bay, với vụ gần nhất diễn ra ở Kursk, thuộc Tây Nam nước Nga. Cuộc tấn công diễn ra chỉ sau một ngày khi hai căn cứ không quân thuộc khu vực Trung Nam nước Nga bị tấn công, khiến 3 quân nhân Nga thiệt mạng. Trong bối cảnh này, trang Newsweek nhắc lại lời Ngoại trưởng Latvia hôm 29 tháng 11 từng tuyên bố rằng Kiev có thể tấn công quân sự bên trong lãnh thổ Nga vì Moscow nhắm mục tiêu các cơ sở hạ tầng quan trọng của Ukraine. Ngoại trưởng Latvia Egan Grinkevic nói với Bloomberg rằng chúng ta nên cho phép người Ukraine sử dụng vũ khí để nhắm vào các địa điểm phóng tên lửa hoặc sân bay, thực hiện các chiến dịch trên. Lời kêu gọi của Ngoại trưởng Latvia được đưa ra trong cuộc họp của các ngoại trưởng NATO ở Bucharest, Romania. Đáp lại, Đại sứ quán Nga tại Latvia bày tỏ sự thất vọng với những lời bình luận trên, gọi đó là sự kích động gây ra một cuộc chiến quy mô lớn. Trong khi đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ nói với Newsweek hôm 6 tháng 12 rằng Tổng thống Joe Biden đã khẳng định rõ ràng chúng tôi không khuyến khích hay hỗ trợ cho Ukraine có thể tấn công ra ngoài biên giới của mình. Chúng tôi không biết khi nào xung đột sẽ kết thúc, nhưng chúng tôi biết rõ một điều, đó là Ukraine sẽ giành chiến thắng và Mỹ sẽ tiếp tục sát cánh với Ukraine lâu nhất có thể. Cho đến nay, Mỹ luôn từ chối cung cấp cho Ukraine những vũ khí tầm xa có khả năng tấn công các mục tiêu sâu bên trong lãnh thổ Nga. Trong khi Nga liên tục cáo buộc Ukraine đứng sau các vụ tập kích sân bay, phía chính quyền Kiev vẫn không đưa ra bất kỳ phản hồi nào. Nếu Ukraine thực sự đứng sau vụ tấn công, đây có lẽ là đợt phản công sâu sắc nhất từ trước đến nay nhằm vào các cơ sở quân sự quan trọng trong hoạt động quân sự đặc biệt của Điện Kremlin và cũng là lần hiếm hoi Kiev thực hiện một đợt tấn công đi sâu vào lãnh thổ Nga. Ngày 5 tháng 12, Nga đã tiến hành cuộc tấn công tên lửa thứ 8 vào Ukraine trong nhiều tuần, gây ra tình trạng mất điện, khiến một nửa thủ đô Kiev không có điện trong nhiều ngày. Các tên lửa bổ sung được phóng trong đêm nhằm vào cơ sở hạ tầng quan trọng gần thành phố miền Nam Zaporizhia. Thời gian qua, Ukraine đã hứng chịu nhiều đợt tập kích tên lửa, các cơ sở năng lượng bị hư hại nghiêm trọng. Khi mùa đông khắc nghiệt vừa ập tới, Ukraine cho biết họ đang làm việc với các đối tác quốc tế để giúp khôi phục ngành năng lượng của nước này. Theo đài CNN hôm 6 tháng 12, Kiev cũng liên hệ với các nước thuộc Liên Xô cũ. Ông Herman Halusenko, Bộ trưởng Bộ Năng lượng Ukraine cho biết trong một tuyên bố rằng một lượng lớn thiết bị từ Pháp sắp được chuyển giao. Ông cho biết thêm, việc sản xuất thiết bị điện mới là quá trình tốn thời gian. Vì vậy, Ukraine chấp nhận các thiết bị đã qua sử dụng và còn có thể hoạt động. Đáng chú ý, ông cho biết Ukraine đang đàm phán với các nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ, bao gồm cả Azerbaijan. Các nước vùng Baltic cũng giúp đỡ chúng tôi rất nhiều, trong đó có Litva. Quốc gia đã chuyển một lượng lớn thiết bị cho chúng tôi, trong khi gói hàng khác đang trên đường đến đây, Bộ trưởng Năng lượng Ukraine cho biết. Thưa quý vị, sau vụ tên lửa bay lạc vào Ba Lan, Đức đã đề nghị cung cấp hệ thống tên lửa phòng không Patriot cho nước đồng minh. Sau thời gian bàn bạc thảo luận, Ba Lan cho biết sẽ chấp nhận hệ thống này. Thông tin được Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan hôm 6 tháng 12 thông báo, theo hãng tin Anadolu và Sputnik. Bộ trưởng Ba Lan Mariusz Błaszczak viết trên Twitter rằng tôi rất thất vọng khi phải chấp nhận quyết định từ chối hỗ trợ Ukraine. Việc bố trí hệ thống Patriot ở miền Tây Ukraine sẽ tăng cường an ninh cho cả nước này và Ba Lan. Theo vị quan chức, Berlin và Warsaw đang tiến hành các thỏa thuận liên quan đến việc bố trí các tên lửa và kết nối chúng với hệ thống chỉ huy của Ba Lan. Việc Đức đề nghị gửi hệ thống Patriot đến Ba Lan đã gây ra một cơn bão chính trị ở Warsaw. Đề nghị được đưa ra sau vụ tên lửa bay lạc vào ngôi làng của Ba Lan gần biên giới với Ukraine khiến 2 người thiệt mạng. Giới chức Ba Lan ban đầu tỏ ra hào hứng với phương án này. Bộ trưởng Quốc phòng Błaszczak nói ông hài lòng với đề xuất và đề nghị bố trí hệ thống này ở khu vực biên giới giáp với Ukraine. Tuy nhiên, Chủ tịch Đảng Lập pháp và Công lý Ba Lan, ông Jaroslaw Kaczynski khẳng định sẽ tốt hơn cho an ninh Ba Lan nếu Đức chuyển giao thiết bị cho Ukraine. Vài giờ sau, Bộ trưởng Quốc phòng Błaszczak cũng đảo ngược quan điểm khi cho biết ông đã yêu cầu Đức chuyển các khẩu đội Patriot vốn dự kiến đến Ba Lan sang Ukraine và triển khai chúng ở biên giới phía Tây. Quyết định của Warsaw dường như đã khiến Berlin bất ngờ. Hôm 24 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Christine Lambrecht cho biết các hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot là một phần của lực lượng phòng không của NATO và chỉ được triển khai trên lãnh thổ NATO. Cuối tháng trước, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki nói rằng nếu Đức không chuyển giao hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot cho Ukraine, nước ông sẽ chấp nhận. Thưa quý vị, sau khi giành quyền kiểm soát Thượng viện, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang có những quyết sách mang tính dài hạn.
Mới đây, quốc gia này vừa thông qua đạo luật ủy quyền quốc phòng với những nội dung quan trọng, trong đó có đạo luật cấm vĩnh viễn việc trao đổi thông tin liên quan đến hệ thống phòng thủ tên lửa với Nga. Cụ thể như thế nào? Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình để tìm hiểu. Hãng tin Sputnik News cho biết, Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện và Thượng viện Mỹ hôm 6 tháng 12 vừa thông qua những nội dung quan trọng thuộc đạo luật ủy quyền quốc phòng cho năm tài chính 2023. Theo tài liệu phát hành, đạo luật cấm vĩnh viễn việc trao đổi thông tin liên quan đến hệ thống phòng thủ tên lửa với Nga. Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng Mỹ cần thực hiện các kế hoạch nhằm giảm sự phụ thuộc vào năng lượng của Nga, đồng thời áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với bất kỳ ai tham gia vào các giao dịch vàng quan trọng với quốc gia này. Tài liệu cũng cho biết trong thời gian tới, chính sách của Mỹ sẽ nhằm mục đích loại trừ các quan chức Nga ra khỏi G20 và các tổ chức quốc tế khác. Theo hãng tin Sputnik News, đạo luật ủy quyền quốc phòng sẽ mở rộng sáng kiến răn đe Thái Bình Dương với khoản đầu tư 11,5 tỷ đô la cho năm tài chính tiếp theo, đồng thời ủy quyền thêm 1 tỷ đô la cho Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ. Được biết, thông qua đạo luật này, các nhà lập pháp Hoa Kỳ cũng phân bổ thêm 800 triệu đô la viện trợ cho Ukraine, nhiều hơn 500 triệu đô la so với yêu cầu của Tổng thống Joe Biden. Đạo luật cũng quy định cần hỗ trợ cho mối quan hệ quốc phòng giữa Mỹ với đảo Đài Loan, yêu cầu các biện pháp bổ sung để sẵn sàng hỗ trợ, bao gồm các cuộc tập trận quân sự chung với Đài Loan và cuộc tập trận vành đai Thái Bình Dương năm 2024. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, căng thẳng giữa Trung Quốc và Mỹ đã leo thang sau chuyến công du của Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi đến đảo Đài Loan. Sau đó hai nước đã có nhiều nỗ lực hạ leo thang căng thẳng. Và cũng nói về hòn đảo này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 6 tháng 12 cho biết sự ủng hộ mạnh mẽ của quốc tế đối với Ukraine có thể đã tác động đến suy nghĩ của Trung Quốc về đảo Đài Loan. Theo đài CNN, phát biểu được đưa ra trong cuộc họp báo với Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ và các người đồng cấp Úc. Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh Mỹ quyết tâm duy trì hòa bình và ổn định eo biển Đài Loan, đồng thời chỉ ra rằng sự ủng hộ mạnh mẽ cho Kiev sẽ hỗ trợ mục tiêu đó. Bình luận của vị quan chức là phản ứng về lá thư của Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa George Hurley gửi cho ông Blinken. Nghị sĩ Hurley đã bày tỏ mối lo ngại về các báo cáo cho rằng việc Mỹ chuyển vũ khí cho Ukraine đang cản trở Washington ngăn chặn viễn cảnh xung đột nổ ra ở châu Á bằng cách cung cấp cho Đài Loan những vũ khí cần thiết trước mối đe dọa quân sự. Ngoại trưởng Blinken nói ông không thể bình luận về vấn đề hệ thống vũ khí, nhưng bác bỏ lập luận của nghị sĩ Hurley rằng đối với lợi ích quốc gia của Mỹ, Đài Loan quan trọng hơn Ukraine. Tôi nghĩ Trung Quốc đang theo dõi rất cẩn thận những gì xảy ra ở Ukraine, theo dõi phản ứng của Mỹ và các nước trên thế giới. Ông Blinken phát biểu trong cuộc họp báo với Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin và những người đồng cấp Úc. Ông nhận định Bắc Kinh đã nhìn thấy các nước hợp tác với nhau theo những cách phi thường nhằm đảm bảo rằng Ukraine có những gì họ cần để tự bảo vệ, gây áp lực to lớn lên Nga để chấm dứt hành vi gây hấn của Moscow, đồng thời cũng đảm bảo chúng ta đang tăng cường khả năng tự vệ của NATO trong trường hợp xung đột lan rộng. Và tôi nghĩ những phản ứng đó có tác động đến suy nghĩ của Trung Quốc về tương lai và những gì họ tính toán với đảo Đài Loan. Đài CNN dẫn lời ông Blinken cho hay. Mỹ khẳng định không thay đổi chính sách một Trung Quốc. Dù không thiết lập quan hệ chính thức, Mỹ tiếp tục hỗ trợ vũ khí cho Đài Loan dựa theo đạo luật quan hệ Đài Loan, trong đó yêu cầu chính quyền Mỹ giúp Đài Bắc tăng cường năng lực phòng vệ để đáp trả lại các động thái phiêu lưu quân sự của đại lục. Đài NHK hôm 7 tháng 12 cho biết, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị nhấn mạnh Bắc Kinh và Tokyo nên quay lại những điều cơ bản của mối quan hệ song phương nhằm tăng cường quan hệ Nhật-Trung. Vị quan chức cũng nhắc đến các vấn đề nhạy cảm giữa hai quốc gia. Ngoại trưởng Trung Quốc đã gửi thông điệp đến một diễn đàn ở Tokyo hôm 7 tháng 12. Ông Vương Nghị lưu ý, hai nước đã kỷ niệm 50 năm bình thường hóa quan hệ ngoại giao trong năm nay. Vị quan chức cho biết, hai quốc gia phải suy nghĩ về ý định ban đầu và sứ mệnh được nêu ra khi Nhật Bản và Trung Quốc thiết lập quan hệ. Ông kêu gọi hai bên thúc đẩy quan hệ một cách đúng đắn, bền vững và ổn định. Theo Ngoại trưởng Trung Quốc, các vấn đề nhạy cảm bao gồm vấn đề lịch sử và chủ đề liên quan đến đảo Đài Loan phải được xử lý thích hợp, không vượt qua lằn ranh đỏ. Ông Vương Nghị đồng thời nhấn mạnh các vấn đề liên quan đến Hồng Kông và khu tự trị, Duy Ngô Nhĩ Tân Cương là công việc nội bộ của Trung Quốc và Nhật Bản không được can thiệp. Cũng liên quan đến quan hệ Nhật-Trung, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 6 tháng 12 cảnh báo việc Nhật Bản gia tăng chi tiêu quốc phòng là hành động nguy hiểm. Trong cuộc họp báo thường kỳ ở Bắc Kinh, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ninh cho biết,
ngân sách quốc phòng của Nhật Bản đã gia tăng trong 10 năm liên tiếp. Nhật Bản cũng góp phần tạo nên những căng thẳng ở khu vực và đang tìm kiếm bước tiến đột phá về năng lực quân sự. Reuters dẫn nguồn truyền thông Nhật Bản ngày 5 tháng 12 cho biết, Thủ tướng Fumio Kishida dự kiến sẽ tiếp tục tăng cường ngân sách quốc phòng. Kế hoạch chi tiêu quân sự mới sẽ cao hơn gấp 1,5 lần so với ngân sách 5 năm được công bố hiện nay. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho rằng Tokyo nên tôn trọng và cân nhắc những lo ngại an ninh của các nước hàng xóm châu Á. Bà Mao nói thêm, Nhật Bản nên làm nhiều hơn để duy trì hòa bình và ổn định khu vực. Tokyo cho rằng sự phát triển quân sự của Trung Quốc là mối lo ngại chính khiến Nhật Bản phải củng cố sức mạnh quốc phòng. Houthi Sputnik thông báo Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ thăm chính thức Ả Rập Saudi từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 12. Chuyến thăm diễn ra theo lời mời của Vương quốc Ả Rập Saudi Salman bin Abdulaziz Al Saud. Hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ tổ chức một hội nghị thượng đỉnh Ả Rập Saudi Trung Quốc với sự tham dự của Thái tử Ả Rập Saudi Mohammed bin Salman. Cuộc họp sẽ tập trung vào việc phát triển quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước do những căng thẳng gần đây của họ với Hoa Kỳ. Quan hệ Mỹ-Trung xấu đi sau khi Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi thăm Đài Loan vào đầu tháng 8. Bắc Kinh lên án chuyến đi của bà Pelosi, coi đây là cử chỉ ủng hộ chủ nghĩa ly khai, đồng thời tiến hành các cuộc tập trận quy mô lớn ở vùng lân cận Đài Loan. Tuy nhiên, một số quốc gia, bao gồm Pháp, Hoa Kỳ, Nhật Bản và các quốc gia khác đã cử phái đoàn của họ đến hòn đảo kể từ đó, làm gia tăng căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Chương trình nghị sự trong chuyến đi của ông Tập tới Ả Rập Saudi cũng bao gồm Hội nghị thượng đỉnh Ả Rập Trung Quốc về hợp tác và phát triển. Song song với đó là cuộc gặp giữa Ả Rập Trung Quốc với sự tham gia của các nhà lãnh đạo của Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC, bao gồm Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Ả Rập Saudi và những tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Giữa lúc trật tự thế giới có nhiều biến động, nhiều nước đã liên tục tăng cường khả năng phòng thủ, tiến hành tập trận. Israel cho biết hôm 6 tháng 12 rằng họ đã kết thúc một cuộc tập trận chung trên không với lực lượng không quân, vũ trụ và hải quân Pháp ở biển Địa Trung Hải. Thông tin được hãng thông tấn Tân Hoa Xã đăng tải. Quân đội Israel cho biết trong một tuyên bố, trong cuộc tập trận được gọi là làn gió phương Đông, tàu sân bay Charles de Gaulle của Pháp, soái hạm của Hải quân Pháp đã đến biển Địa Trung Hải mang theo 4 máy bay Rafale của Pháp. Tuyên bố cho biết các phi công của Israel và Pháp đã bay song song trong khi thực hành các cuộc tấn công chung và chống lại các mối đe dọa từ trên không. Tuyên bố nói trên rằng cuộc tập trận là một cột mốc quan trọng trong trường hợp tác chiến lược giữa lực lượng không quân Israel và lực lượng không quân, vũ trụ và hải quân Pháp để cải thiện khả năng sẵn sàng chiến đấu của họ. Theo tuyên bố, cuộc tập trận là một phần của một số cuộc tập trận quốc tế mà quân đội Israel đã tiến hành. Sự kiện diễn ra một tuần sau khi các lực lượng vũ trang của Israel và Mỹ hoàn thành cuộc tập trận quy mô lớn mô phỏng các cuộc tấn công nhắm vào chương trình hạt nhân của Iran. Như chúng tôi đã đưa tin, nhiều nước phương Tây đã áp đặt mức giá trần với dầu Nga. Tuy nhiên, theo đài CGTN của Trung Quốc hôm 7 tháng 12, giới chuyên gia nhận định Ấn Độ vẫn là khách hàng lớn của Nga, bất chấp động thái này. Liên minh châu Âu EU tuần trước đã nhất trí áp mức giá 60 đô la một thùng đối với dầu thô vận chuyển bằng đường biển của Nga. Theo giá trần, bảo hiểm, tài chính và các dịch vụ khác cho các chuyến hàng dầu của Nga sẽ bị cấm nếu dầu được bán với giá hơn 60 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên, đài CGTN cho biết mức giá trần này không khác nhiều với mức mà Ấn Độ đã trả để nhập khẩu dầu Nga trong những tháng gần đây. Đối với các nước tiếp tục nhập khẩu dầu của Nga như Ấn Độ, Trung Quốc và một số nền kinh tế mới nổi khác, quyết định áp mức giá trần có thể mang lại cho họ nhiều đòn bẩy đàm phán hơn. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng đã nói rằng Nga sẽ tiếp tục đàm phán song phương. Cựu đại sứ Ấn Độ tại Kazakhstan Ashok Rajahan nhận định, Ấn Độ đã nhập khẩu kỷ lục 1 triệu thùng một ngày dầu thô của Nga trong tháng 11. Cho đến nay, Nga là bên chi trả cho chi phí vận chuyển và bảo hiểm khi nước này bán dầu cho Ấn Độ. Lệnh cấm vận mới có thể gây ra những gián đoạn ngắn hạn. Tuy nhiên, Nga đang nỗ lực tìm kiếm các giải pháp thay thế, bao gồm cả việc sử dụng các tàu châu Âu để vận chuyển dầu của Nga nhằm tránh tổn thất, theo CGTN. Trong khi đó, Liên minh châu Âu đang tìm cách trấn an các nước có ý định gia nhập khối. Thủ tướng Đức Olaf Scholz hôm 6 tháng 12 cho biết, so với vài năm trước khi xảy ra xung đột Nga-Ukraine, ông nhận thấy có tín hiệu mới, tích cực hơn giữa các nước EU về triển vọng các nước phương Tây Balkan tham gia liên minh.
Các nhà lãnh đạo EU đã gặp nhau tại thủ đô Tirana của Albania vào hôm 6 tháng 12 trong một hội nghị thượng đỉnh nhằm trấn an khu vực về một tương lai trong khối. Động thái diễn ra giữa lúc có nhiều lo ngại về ảnh hưởng ngày càng tăng của Nga và Trung Quốc. Các nhà lãnh đạo của 6 quốc gia Balkan gồm Albania, Bosnia, Kosovo, Montenegro, Bắc Macedonia và Serbia từ lâu đã bày tỏ sự thất vọng khi các cuộc đàm phán bị đình trệ. Trong khi nhiều năm trước, họ đã nhận nhiều lời hứa hẹn có thể trở thành thành viên EU. Mặc dù khả năng EU mở rộng đang gặp nhiều ý kiến trái chiều trong khối, nhưng xung đột Nga-Ukraine đã khiến các nước thành viên tích cực tăng cường quan hệ với nhau, theo Reuters. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Thưa quý vị, tình hình an ninh tại Indonesia liên tục bất ổn bởi những hành động cực đoan từ các tổ chức Hồi giáo. Mới đây, một đồn cảnh sát tại quốc gia này vừa bị tấn công khiến nhiều người thương vong. Hãng tin Reuters cho biết ít nhất một người thiệt mạng và 3 sĩ quan cảnh sát bị thương trong vụ nổ hôm 7 tháng 12 tại một đồn cảnh sát ở thành phố Bandung thuộc tỉnh Tây Java. Hình ảnh trên kênh truyền hình Kompas TV cho thấy đồn cảnh sát bị hư hại và các con đường trong khu vực đã được phong tỏa. Thông tin ban đầu từ cảnh sát Indonesia cho biết vụ nổ vừa xảy ra được nghi là một vụ tấn công cảm tử. Theo hãng tin Reuters, người phát ngôn của cảnh sát quốc gia Ahmad Ramahan cho biết cảnh sát địa phương đang phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chống hành động cực đoan để điều tra vụ việc. Được biết, các cuộc tấn công của những chiến binh Hồi giáo thường xuyên xảy ra tại Indonesia, quốc gia có đông người Hồi giáo nhất trên thế giới. Vào năm 2019, Indonesia đã ban hành luật chống các hành động cực đoan cứng rắn hơn sau khi xảy ra các vụ tấn công cảm tử liên quan đến tổ chức Jamaat Ansarut Daulat do nhà nước Hồi giáo truyền cảm hứng. Các cuộc biểu tình đã biến thành bạo lực ở thủ đô Ulaanbaatar của Mông Cổ vào hôm 5 tháng 12. Bất chấp giá lạnh, người biểu tình đã xông vào tòa nhà Quốc hội trước những cáo buộc quan chức chính phủ tham nhũng, theo Reuters cho biết. Các sự kiện hôm thứ Hai là đỉnh điểm của làn sóng phản đối kịch liệt từ công chúng trong 2 tháng qua. Tranh cãi xoay quanh bê bối tham nhũng của các quan chức, những người bị cáo buộc bán than bất hợp pháp cho Trung Quốc. Bắt đầu với số lượng nhỏ vào ngày 4 tháng 12, các cuộc biểu tình sau đó lan rộng với khoảng 10.000 người tham gia một ngày sau đó. Người biểu tình được nhìn thấy đã đụng độ với các sĩ quan cảnh sát trước dinh chính phủ, nơi đặt trụ sở Quốc hội. Một ngày sau các cuộc biểu tình, Ủy ban điều hành của Đảng cầm quyền Mông Cổ hôm 6 tháng 12 đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp. Liên quan đến vụ việc, Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm 6 tháng 12 cho biết nước này sẽ cung cấp hỗ trợ cần thiết theo luật pháp và quy định nếu Mông Cổ đưa ra yêu cầu. Thưa quý vị, sự thay đổi của thảm sinh vật có thể đe dọa đến môi trường sống của con người. Trong hội nghị mới đây của Liên Hợp Quốc, đại diện đến từ các quốc gia trên thế giới hy vọng sẽ tìm được giải pháp cho hiện trạng này. Thông tin từ hãng tin Reuters cho biết, hội nghị thượng đỉnh về đa dạng sinh học COP15 sẽ diễn ra trong 2 tuần tại thành phố Montreal của Canada, với mục đích ngăn chặn những mất mát xảy ra trong thiên nhiên. Theo Reuters, trong hội nghị bắt đầu từ ngày 6 tháng 12, đại biểu từ gần 200 quốc gia sẽ thảo luận về một thỏa thuận toàn cầu nhằm bảo vệ các loài động vật bị đe dọa tuyệt chủng và những nơi hoang dã đang biến mất nhanh chóng. Cho đến nay, hơn 1 triệu loài, đặc biệt là côn trùng, hiện đang bị đe dọa tuyệt chủng và biến mất với tốc độ chưa từng thấy trong 10 triệu năm. Trong khi đó, bản đánh giá triển vọng đất đai năm 2022 của Liên Hợp Quốc cho biết có tới 40% diện tích đất bị suy thoái trên toàn cầu. Hãng tin Reuters cho biết các nhà đàm phán hy vọng hội nghị lần này sẽ mang lại một thỏa thuận đảm bảo có nhiều động vật, thực vật và hệ sinh thái lành mạnh hơn vào năm 2030. Mặc dù vậy, quá trình thực hiện và theo dõi cần phải được chấp thuận bởi 196 nước tham gia Công ước của Liên Hợp Quốc về đa dạng sinh học. Theo dự kiến, Thủ tướng Canada Justin Trudeau là một trong những nhà lãnh đạo duy nhất trên thế giới tham dự hội nghị lần này. Các nhà đàm phán cho rằng sự vắng mặt của hầu hết các nhà lãnh đạo trên thế giới có thể khiến việc đạt được một thỏa thuận đầy tham vọng trở nên khó khăn hơn. Vừa qua, một cựu quan chức Liên Hợp Quốc đã nêu ra thách thức khi Trung Quốc chuyển đổi sang năng lượng mới. Theo ông Eric Soheim, Trung Quốc có khái niệm phát triển năng lượng xanh, nhấn mạnh sự hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Điều này sẽ đảm bảo quá trình chuyển đổi xanh được hoàn thành đúng cách. Ông Eric Soheim
cựu giám đốc điều hành của chương trình môi trường Liên Hợp Quốc cho biết, Trung Quốc sẽ quản lý quá trình chuyển đổi sang năng lượng mới càng nhanh càng tốt. Trong một cuộc phỏng vấn với mạng lưới truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN vào Chủ nhật, ông Son He-im, người cũng từng là cựu Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, đã lưu ý rằng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói nước này sẽ tìm cách đẩy nhanh quá trình chuyển đổi sang mô hình phát triển xanh và thúc đẩy cuộc cách mạng năng lượng. Ông Son He-im nói rằng thách thức nằm ở tốc độ của quá trình chuyển đổi sang năng lượng mới. Trung Quốc có thể ghi nhận mức phát thải CO2 cao nhất vào năm 2030, nhưng đặt mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2060. Tuy nhiên, ông Son He-im tin rằng Trung Quốc có khả năng đạt được các mục tiêu của mình. Thách thức dài hạn chính là nền kinh tế Trung Quốc vẫn chủ yếu dựa vào than đá, dù đây là nước lớn nhất phát triển năng lượng mặt trời, gió, thủy điện và mọi công nghệ năng lượng tái tạo khác, ông nói. Đằng sau những cam kết của Trung Quốc trong việc chuyển đổi sang nền kinh tế xanh hơn là triết lý phát triển của đất nước, trong đó nhấn mạnh vào môi trường và tính bền vững. Trong báo cáo trước đại hội, Chủ tịch Tập Cận Bình cũng lưu ý thúc đẩy sự hài hòa giữa con người và thiên nhiên là một đặc điểm quan trọng của quá trình hiện đại hóa Trung Quốc. Ông Tập nói rằng con người và thiên nhiên tạo nên một cộng đồng sự sống và cảnh báo rằng nếu con người khai thác từ thiên nhiên mà không có giới hạn hoặc gây ra thiệt hại, họ nhất định phải đối mặt với sự trả đũa của nó. Ông nói rằng Trung Quốc cam kết phát triển bền vững và tuân thủ các nguyên tắc ưu tiên, bảo tồn tài nguyên, bảo vệ môi trường và để tự nhiên phục hồi. Tại thị trấn ven biển Villa del Mar của Chile, một người thợ rèn đã nỗ lực giải cứu những chú ong đang xây tổ ở các khu dân cư ở thành phố và vùng ngoại ô. Anh Angel Nito còn thiết kế một không gian sống bình yên hơn cho loài côn trùng này. Chia sẻ với Reuters, anh nói mình bắt đầu giải cứu các tổ ong sau khi nhận được cuộc gọi từ lính cứu hỏa vào năm ngoái. Điều đặc biệt là trong quá trình giải cứu, anh không sử dụng các thiết bị truyền thống như mũ có lưới để bảo vệ mặt hay găng tay. Thay vào đó, anh lấy tổ ong bằng tay không và đặt chúng vào tổ ong bằng gỗ. Sau đó, những chú ong sẽ được đưa đến một nơi đặc biệt mà Nito đã thiết kế để chúng có thể bắt đầu một cuộc sống bình yên hơn. Đây là không gian chúng tôi thiết kế dành cho các bầy ong. Ở đây chúng có thể được tự do, không ai có thể gây hại chúng. Anh Nito nói về nơi ở của loài ong. Các nhà khoa học và chuyên gia ở Chile cảnh báo quần thể ong của đất nước đang bị đe dọa do con người sử dụng thuốc trừ sâu và tình trạng nóng lên toàn cầu. Câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.